Nếu ai hỏi bang nào giàu có nhất của nước Mỹ, bang nào quen thuộc nhất của nước Mỹ với nhiều người Việt Nam, thì chắc chắn người ta sẽ nghĩ ngay đến California. California còn được gọi tắt là Cali. Đây là nơi có Hollywood, cái nôi của điện ảnh thế giới. Những bộ phim Hollywood đã nổi tiếng toàn cầu. Đây là nơi có thung lũng Silicon, nơi đặt trụ sở của những ông lớn công nghệ như là Google, Apple, Tesla hay là Meta. Nền kinh tế của riêng bang California nếu tách ra còn mạnh hơn cả rất nhiều quốc gia. GDP của bang này vào khoảng 4,2 nghìn tỷ đô la Mỹ, đứng đầu trong tất cả các bang của nước Mỹ. Và nếu tách riêng ra thì có thể chỉ sau Mỹ và Trung Quốc cũng như là Đức, tức là ở vị trí thứ tư trên thế giới. Vì thường ở mức xấp xỉ trên dưới Ấn Độ, Nhật Bản một chút, con số chênh lệch là không đáng kể tùy từng năm. Ấy thế nhưng, đằng sau bức tranh hào nhoáng và sang giàu ấy lại là một thực tế rất chua chát. California cũng chính là bang có tỷ lệ nghèo đói cao nhất tại Mỹ. Tỷ lệ thì phải tính bằng phần trăm. Và theo số liệu mới nhất vào năm 2025, khoảng 17,7% dân số của bang California, tương đương khoảng 7 triệu người, tức là bằng khoảng một nửa của dân số thành phố Hồ Chí Minh mới, không đủ khả năng trang trải nhu cầu cuộc sống cơ bản. Ở Mỹ cũng có rất nhiều người nghèo như vậy. Có lẽ nhiều người sẽ không tin. Tỷ lệ nghèo ở bang California thì ngang bằng với bang Louisiana. Bang Louisiana là một bang khá đặc biệt của nước Mỹ. Bang này thì có những dấu ấn của Nam Mỹ, có những dấu ấn của Pháp, của Tây Ban Nha và đặc biệt là bang của rất nhiều người châu Phi. Người gốc Phi đã chiếm khoảng 1/3 bang Louisiana. Ngoài ra còn có cộng đồng Lai, Pháp, Tây Ban Nha, Mỹ, vân vân và vân vân. Thu nhập bình quân của dân cư khá thấp so với trung bình. Và Louisiana thường nằm trong nhóm những bang nghèo nhất của nước Mỹ. Tỷ lệ tội phạm cũng khá là cao bởi vì bang này rất là gai góc. Nhưng Louisiana là một bang nghèo bền vững, còn California tuy giàu mà lại là nghèo. Câu hỏi đặt ra là tại sao một bang tưởng như rất giàu có, tập trung rất nhiều tỷ phú, nhiều trụ sở doanh nghiệp lớn nhất thế giới lại để hàng triệu người dân sống trong cảnh nghèo đói? Đó chính là một nghịch lý ở California. Hãy nhìn vào bản đồ để biết California nằm ở đâu. California nằm ở bờ Tây của nước Mỹ, kéo dài hơn 1.200 km dọc bờ biển Thái Bình Dương. Thiên nhiên ở đây rất đa dạng, phía Nam có sa mạc khô cằn, phía Đông là dãy Sierra Nevada tuyết phủ. Ở giữa bang, đó là vùng thung lũng trung tâm màu mỡ, nơi trồng đủ loại rau quả, trái cây cung cấp cho cả nước Mỹ. Còn dọc bờ biển của California đó là những thành phố sầm uất nổi tiếng mà bạn đã thấy trong phim hoặc trong những câu chuyện. Đó là Los Angeles, San Francisco và San Diego. Chính vì vậy mà California được coi là một nước Mỹ thu nhỏ. Họ có đủ biển, núi, đồng bằng, sa mạc, du lịch và nông nghiệp, tất cả đều phát triển mạnh mẽ. Dân số hiện nay của California là khoảng 40 triệu người. Đây là bang đông dân nhất của Mỹ. Trung bình cứ 8 người Mỹ thì có một người đang sống ở California. Điều này giúp bang California trở thành một trung tâm kinh tế và văn hóa khổng lồ của nước Mỹ. Nhưng đông dân thì cũng đồng nghĩa với việc cơ sở hạ tầng, giao thông, nhà ở, dịch vụ công cộng, tất cả đều bị đặt dưới áp lực. Ở Los Angeles hay là San Francisco, giá nhà thuê cao ngất ngưởng và nhiều người phải bỏ gần nửa thu nhập chỉ để trả tiền thuê cho một căn hộ nhỏ. Các chuyện tắc đường cũng là chuyện thường ngày, trường học và bệnh viện thì cũng luôn quá tải. Điều thú vị nhất của bang California phải nói họ là một bang nhập cư, bởi vì khoảng 27% dân số là những người sinh ra ở nước ngoài. Tức là trung bình cứ 4 người California thì lại có một người sinh ra ở nước ngoài. Phần lớn họ đến từ Mỹ Latin và châu Á. Người Mexico, người Guatemala, người El Salvador sang đây để làm nông và làm dịch vụ. Trong khi người Philippines, người Trung Quốc, người Việt Nam, người Ấn Độ, người Hàn Quốc cũng có mặt đông đảo ở những ngành nghề khác, từ quán ăn, khách sạn cho đến công nghệ cao ở thung lũng Silicon. Và California chính là bang đông người Việt Nam nhất. Chính sự pha trộn này đã biến California thành một trung tâm văn hóa, nhưng có người lại nói nó là một nồi lẩu văn hóa. Bạn có thể ăn phở của người Việt Nam ở San Jose, ăn dim sum ở San Francisco, ăn tacos ở Los Angeles và ăn sushi ở Little Tokyo. Những người nhập cư đã đóng góp một phần rất lớn vào nền kinh tế California. Họ chính là lực lượng lao động chính trong các nông trại ở thung lũng trung tâm. Họ cũng là nhân viên trong các nhà hàng, các khách sạn, các công trường xây dựng. Nhiều thế hệ mới, những người gốc Ấn, gốc Hoa còn là kỹ sư, lập trình viên, là chuyên gia trong những tập đoàn công nghệ lớn như là Google, Apple hay là Meta. Nhờ đó, California không chỉ là trung tâm văn hóa mà còn là động cơ kinh tế lớn của cả nước Mỹ. Thế nhưng,
Nghịch lý là California vừa giàu có bậc nhất, vừa có tỷ lệ nghèo cao nhất của nước Mỹ. Nguyên nhân chính ở đây là gì? Nguyên nhân chính nằm ở chi phí sinh hoạt quá đắt đỏ. Dù mức lương tối thiểu ở đây cao nhất nhì nước Mỹ, lương tối thiểu 1 giờ ở California đang là 16 đô, tức khoảng hơn 400.000 đồng tiền Việt nếu mà chúng ta quy đổi sang. Nhưng nó lại không đủ để bù lại giá thuê nhà, tiền điện nước, thực phẩm và bảo hiểm y tế, một thứ vốn rất đắt đỏ tại Mỹ. Những người nhập cư, đặc biệt là những lao động chân tay, thường dễ rơi vào cảnh nghèo đói vì lương thì thấp, quyền lợi thì ít và lại thiếu bảo hiểm. Vấn đề vô gia cư ở California cũng nổi cộm. Khoảng 1/3 số người vô gia cư toàn nước Mỹ đang sống tại bang California, chủ yếu tập trung ở Los Angeles, San Francisco, tạo ra những thành phố lều bạt ngay giữa những đô thị hào nhoáng tưởng như chỉ xuất hiện trên phim của nước Mỹ. Vậy, điều gì đã khiến cho California cuộc sống lại vất vả như vậy? Điều làm California đặc biệt vất vả là chỗ chi phí sinh hoạt quá cao, cao thuộc hàng đắt đỏ của nước Mỹ. Đầu tiên là cái chỗ để chui ra chui vào, tức là nhà. Nhà ở California thì rất đắt. Trung bình giá nhà ở California là khoảng 800.000 đô la Mỹ, tức là con số này gần gấp đôi so với mức trung bình của cả nước Mỹ. Ở những thành phố như là San Francisco hay là San Jose, giá nhà vượt mốc 1,2 triệu đô. Tiền thuê nhà cũng rất cao. Thuê một căn hộ 2 ngủ ở Los Angeles giá khoảng trên dưới 3.500 đô, trong khi mức lương tối thiểu toàn bang mới chỉ 16 đô một giờ. Thế nên, gọi mức lương tối thiểu mà quy ra tiền Việt thì cao, nhưng mà tính ra giá tiền thuê nhà, nếu mà tính 3.500 đô tiền thuê nhà một tháng thì bao nhiêu? Bạn hãy sử dụng máy tính của mình và tính thật nhanh. 3.500 đô la Mỹ tiền thuê nhà một tháng, tương ứng với khoảng hơn 90 triệu đồng chỉ để thuê nhà. Một con số thật khủng khiếp. Chi phí cơ bản ở California cũng rất đắt. Đi chợ, xăng xe, điện nước, tất cả đều đắt. Một bữa ăn nhanh ở Los Angeles có thể tốn từ 12 cho đến 15 đô, trong khi ở nhiều bang khác, giá chỉ bằng một nửa hoặc là quá nửa. Thuế ở California thì California áp dụng thuế thu nhập cá nhân lũy tiến cao nhất của nước Mỹ, thế nên người ta có cảm giác như mình chẳng tiết kiệm được gì nhiều. Nói vui và cũng rất thực tế, ở California, người giàu thì siêu giàu, còn người nghèo thì sẽ khổ gấp đôi, khổ gấp ba. Bởi cùng một đồng lương, ở Texas hay là Florida có thể sống thoải mái, nhưng ở California thì vừa trả tiền thuê nhà đã cảm thấy rất hụt hơi rồi. Theo những báo cáo ở California thì trong thời điểm Covid, tỷ lệ nghèo của bang này là thấp kỷ lục bởi vì lúc đó có rất nhiều hỗ trợ. Nhưng từ sau hết Covid, khi mà hỗ trợ chấm dứt thì tỷ lệ nghèo lại tăng trở lại. Như đã nói, đến năm 2025, tỷ lệ nghèo ở California là 17,7%, tương đương với 7 triệu người. Vậy những người nghèo nhất là ai? Họ là những người da màu, những người đang phải đi thuê nhà, những người nhập cư. Đây là những người chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Và đây không chỉ là những con số thống kê khô khan đâu, mà đó là những câu chuyện về đời và rất thường. Đó là những gia đình phải sống chen chúc trong những căn hộ chật chội, những người lao động phải chọn giữa tiền thuê nhà và tiền thuốc, và những đứa trẻ phải đến lớp mà đói bụng. Một thực tế rất Mỹ, ở Mỹ cũng có người nghèo. Ngoài nguyên nhân chi phí sinh hoạt cao dẫn đến việc California toàn bang thì giàu mà dân vẫn nghèo, thì còn có một vài yếu tố khác như sau. Đó là bất bình đẳng thu nhập. California là nơi tập trung nhiều tỷ phú nhất của nước Mỹ. Bang này có hơn 180 tỷ phú, nhiều hơn bất kỳ một bang nào khác, bởi vì chỗ này nhiều công ty, nhiều tập đoàn lớn. Nhưng đồng thời cũng có hàng triệu người lao động thu nhập thấp. Vậy là khoảng cách giàu nghèo ở California lớn đến mức có thể tạo thành hai thế giới song song. Một bên là những giám đốc điều hành lái xe Tesla, một bên là những người vô gia cư dựng lều trại ngay dưới những tòa nhà chọc trời. Bang này cũng có thêm một vấn đề nữa là người nhập cư và những lao động không chính thức. Đây là điểm đến của nhiều người nhập cư, trong đó không ít lao động không giấy tờ. Những người có giấy tờ chúng ta đã đếm họ ở phần trên rồi. Những người không giấy tờ thì làm việc ở nông trại, nhà hàng, công trình với lương rất thấp và ít được pháp luật bảo vệ. Điều này lại càng dễ họ rơi vào cảnh nghèo đói. Nghèo đói khiến cho California hiện có hơn 180.000 người vô gia cư. Con số này thì chiếm khoảng 1/3 của cả nước Mỹ. Thế là gánh nặng y tế và xã hội chồng chất. Người nghèo thường ít được chăm sóc về mặt bệnh tật, thuốc men, dẫn đến chi phí khám chữa bệnh khẩn cấp cao hơn cho cả hệ thống. Như vậy chúng ta có thể thấy rằng nếu Louisiana là một bang nghèo truyền thống, có tỷ lệ nghèo tương đương California, thì lý do là thu nhập thấp bởi vì từ xưa đến giờ vẫn nghèo. Còn California, lý do lại là thu nhập vẫn thế nhưng mà chi phí lại quá cao.
California từng được xem là miền đất hứa, nơi ai cũng có thể vươn lên nếu chăm chỉ. Nhưng thực tế ngày nay cho thấy giấc mơ đó đang xa dần với hàng triệu người. Nơi đây đúng là có những câu chuyện thành công ngoạn mục, từ những startup công nghệ thành tập đoàn tỷ đô. Nhưng đồng thời cũng có những câu chuyện đời thường rất buồn, những người phải xếp hàng dài ở những nơi để nhận thực phẩm. Những gia đình phải chọn giữa tiền thuê nhà và tiền chữa bệnh cho con. Đó là nghịch lý lớn nhất của California, một bang vừa là biểu tượng của sự giàu có, vừa là tấm gương phản chiếu rất rõ ràng về sự bất bình đẳng ở nước Mỹ hiện đại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.